opportunities should be talent exists everywhere. There's no reason why opportunities only exist in these tiny pockets of Silicon Valley, New York, and beyond. Next slide. So, under the Obama administration, we took about 3 years to lobby for this body of law. And what it does is more than just, I want to define the word crowdfunding or crowd investing. There are a number of forms. Crowdfunding can mean everyday folks investing on a platform like Republic. It can also mean that you got to be millionaires, but mass affluent through a private platform coming together. That is also crowdfunding. So under US law, there are several bodies of law, Reg A, Reg CF, Reg D. And today, currently, the slide here is a little bit blurry, but you can see how much it has grown over the years since 2018, 2019, 2020. 2021 is a little bit early to have statistics, but it's at least double what we have in 2020. Now, the bucket of what you see here on secondaries, just people trading their pre-existing investments, say a venture fund, that then sell their position on a secondary basis. That market alone is $26 billion in 2020 and probably moving closer to $100 billion just this year. Next slide. The type of businesses that avail itself of the crowd is this vast. It's not just AI and blockchain. You have small businesses, restaurant, hospitality, and the nature of investing is also, it also vary a great deal. It's not all or nothing venture investing. It can be revenue sharing. Essentially, it suits an entire spectrum of capital needs for companies and for investors. Next slide. So in I started out at a platform called AngelList. And AngelList is known of aggregating accredited capital. That's where Uber raised the first $1 million. In 2016, when the law changed to allow everyone to invest on Republic or on a platform like Republic, we launched Republic with the vision that investing should be as common as buying things, and people should be investing in things that they care about. So when I graduated from law school well over 10 years ago, the same actually now for doctors and lawyers in the United States. They think of investing as a lot of money. You only invest after you save a ton. You put that money away and you make some return. I think the new way of dealing with investment, I think your younger brother and sister, the next generation, they will look at investing in the same way that they look at buying. If they walk into a coffee shop, they like the coffee. On the way out, they may be able to invest 100,000 Vietnamese dongs and get some revenue sharing in return. That's obviously the future that we're moving towards. But today, Republic is the only, as far as I know, multi-asset investment platform in the world, in that people can pick real estate, crypto, startup. We now do music financing and other things. But I'll touch more on that in a bit. Next slide. Building a platform of this nature is not unlike building Lazada or Alibaba or Amazon, in that it's a two-sided marketplace. You got to curate the deals and you got to onboard the end users. The challenge about this business model is that currently no one or very few people know what investing means. So you got to go a really long way to educate, to onboard people. So it's a very, very difficult business model. But the upside is that it's vast. I think that by the time that industry matures, it's going to be a multi-trillion with a T USD industry. It may take 10 years or 20 years, but the total addressable market is larger than anything that I personally can envision and imagine. Next slide. This is what we built over the years. We started out in 2016 with just one business model. We have some tech framework, do KYC AML. And as we grew, we added on the tech capability, syndication, forming a fund, asset distribution.
we then incorporated blockchain technology to make things simpler, on-chain distribution, wallets, etc. So over time, with a legal infrastructure, adding on a technical infrastructure, we had been able to introduce more and more asset on the platform. So one way of looking at this is that when Amazon started, we're selling books. The infrastructure, which is e-commerce, you buy books online. And then they gather, if I can sell books, I can sell shower curtain, I can sell toothbrush, and then furniture, and then obviously grocery. So very much mimicking the same story that we added on new products as we build the infrastructure. Next slide. Fast forward 6 years. This is the amount, some statistic. So Republic today, within the US, deploy nearly $1 billion in capital. Our counterpart in the UK, a platform that we recently acquired, has deployed 1.5 billion. Together, it's about 2.5 million users. And this entire framework currently still relying heavily on startups and on crypto, but we're adding on new things, as I mentioned, local, real estate, and this bucket that I call culture. How do you turn something that very few people know about into a mainstream adoption? The only way, by our estimation, to do that is through movie, entertainment, music, things that even if you're a high school student, you're like, hey, I only have $1, but I want to be buying into this artist. The binary startup venture investment model, there's a lot of room for growth, but it's never going to be for everyone. So if our ambition is to build a platform for 30% of the global population, we have to focus on what I call culture, the media, the entertainment of the world. Next slide. Startup, though, is the purpose of the conversation today. So I just want to highlight a few examples here. These are all companies that went on Republic to raise the first $200,000, $500,000, and then turn around, raise additional rounds from very well-known VC. We also have the reverse, which is companies that have raised tremendous amount of capital from VCs and now want to raise from their own community as a marketing value proposition. So the two are actually the two sides of the same coin. Most people don't know that Uber, before going public in 2018, asked the regulatory authority in the United States to give them permission to sell or give away equities to the driver. Why? Because they want to incentivize that community. They were the early builder of the company and should have some upside in the company as well. Next slide. This one I'm going to gloss over a little bit here, but the model, even though 6 years out, are gaining substantial traction. We've been growing 300-400% year over year. And now the narrative is on the same level. In some cases, it's the JP Morgan, the PayPal of the world. It's worth noting that we raised a Series B this past year, and Morgan Stanley itself invested. And the reason why they deployed the second largest investment into Republic is on the notion that they see the future of banking. Right now they manage private wealth, but that is moving early on, and this is their bet that the industry, fintech, is shifting, and that perhaps out of this, Republic is going to add some value. Next slide. Given that what Mrs. Zung just said earlier about the need for regulatory adoption in order for this model to flourish, I want to share two similar but also substantially different framework for crowdfunding that is opening up for everyone to invest. The UK, the United Kingdom, adopted it 5 years before the US, so in 2010. The US adopted it in 2016. In the UK, it's a smaller country, less politics, and so their body of law have been much more practical. Companies launching in the UK, you can be a Vietnamese company, a Singaporean company, you can launch, not so in the US. So there's a bunch of regulatory differences, minor differences, that ultimately now result in the United Kingdom crowdfunding representing 20% of capital in the VC world. That's a tremendous growth.
when you look at the size of traditional venture capital and private equity. Next slide. At the end of the day, I think anyone building or making a play in fintech, much less in crowdfunding and crypto, is half of it is legal tech. You gotta have internal legal wherewithal capabilities. If you're building something like this, if you're partnering with someone in the space, compliance and regulatory pragmatism internally, I think is probably half the way to competing or out-competing those in the space. Next slide. Republic, as I mentioned now, we're based in the U.S. We just acquired a company in the UK soon enough this quarter, outlining a term to acquire a comparable platform in Korea. And even though we're so early on, still a tiny startup, somehow we're the very first company in the world that has allowed people, someone in Korea, to invest in a deal in the US, or someone in London to buy real estate securities in the United States and vice versa. 2022, and even then, someone in Korea cannot easily buy a share of Apple stock. You can actually invest on Republic. Now, we barely scratched the surface. It's a couple minutes into this whole new day, but I think the future for investing and for fundraising gotta be borderless, and the only way for it to get there is a collaboration or the synchronization between the different bodies of law in the major jurisdiction in order so that you can have cross-border fundraising and trading. Next slide. I talk a lot about, in fact, if you look at Republic and you go to the website, people are often confused because we do so many things. I want to give an example of what my apologies that the text on this slide doesn't mimic the headline. So if you can ignore the text in the body when we convert it from PowerPoint to PDF, it went off note here a little bit. There's a company called Chingari, that's the TikTok of India, 30 million active users. They came to Republic in January of 2021 to raise. We raised $1.7 million for them at a $30 million valuation, only from millionaires through a syndication. We charge a fee, 2% in cash, 20% in carry. They were gonna raise a crowd campaign from their 30 million users, which we would have charged a cash fee and an upside, but they saw the news about Facebook adopting token and venturing into the space of blockchain. They came to us and say, hey, we have 30 million users, we want to issue a token. We're like, sure enough, let us devise it for you. So we gathered a team, wrote a white paper, used our engineering to issue token, build out the community engagement, fix a token pool of 4 billion tokens, obviously take a percentage of the total token network, take that back to our accredited investor and sell the tokens. Then we did a public sales of those tokens, and then we teed them up for trading and listing. So just in 2021, Chingari raised 51 million from token sales on top of $1.7 million in venture financing. And after we teed them up for trading on FTX, each token today, I just checked the price, is trading at 52 cents. Republic sits on, without giving an exact number, let's just say 4% of the total token network. So that's 40 million Gary tokens. Out of that is a $20 million payday for the company to help a project fundraise all the way from seed to or through liquidity within 15 months. The case study I'm mentioning here is only to drive a single point. The world of financing and fundraising is changing so rapidly. Things that I couldn't foresee possible even 2 years ago are now being done, and some of it is being done at Republic. So in this space, I think the only way to survive and flourish is to be completely adaptable to the changes in technology and regulatory framework, and indeed in the ways that you and everyone think about fundraising and investing. Next slide.
Well, the headlines here are off, but the body essentially spell out some of the facts I've just explained to you guys. Let me just pause for 20 seconds so that you can see the mechanics as to how we support a project fundraising all the way through to liquidity. Next slide, please. Before touching on this very last slide, that I believe that the future of the private markets gotta be the full potentials at the retail level, not the ultra high net worth, not the investment fund. They all add values as special expertise and connection and open doors. But it is unlocking the many trillions of everyone around the world. It can be a single mom in Dalat. It can be a retired dentist in London. Now their savings and their capital are sitting in various pockets. Once you begin to unlock all of that, I think that's going to change substantially all aspects of the private markets and indeed the public markets over time. Not just VC, not just PE. We're talking about real estate, litigation financing, music financing, and beyond. And there's no question that it's going to be on a global basis. So in the various learning and conversation with expert on the ground, particularly with various agency and ministries, like Chi Dung, I've been so surprised at how much innovation and how all of this is prioritized at the top of the government level. Even foreign affairs would take a meeting at a high level to discuss innovation. These kind of things you do not see anywhere, not in the United States, not in the UK, not in Ecuador, not in India. And with this population that is so adept and so advanced in math and science, well recognized the world over as being the next ecosystem to look out for, I really think and very optimistic that over the years to come that things will adapt and that there will be a regulatory framework that makes it suitable for the country and its people. But I think it takes these conversations and exchanges of ideas, some risk, some collaboration, but I think the future ahead is super bright. With a sincere gratitude to Chi Dung, to MPI, and Madam Ann for having me here. And yes, I'm happy to answer any questions, but Chi Dung, back to you. Thank you so much, Ken, for presentation. So I think is it a good time for you to practice Vietnamese because a long time you come back Vietnam now. Thank you, Ken, cho cái bài giới thiệu rất là ngắn gọn và xúc tích, và ít ra chúng ta cũng có một số những cái nhìn tổng quan về cái việc crowdfunding ở Hoa Kỳ như thế nào và nó đang lan rộng ra các cái nước khác, các cái chính phủ khác đã có các cái thể chế như thế nào để gọi là sống với cả cái hoạt động crowdfunding, khi mà các cái nền tảng công nghệ họ đã hỗ trợ rất là nhiều các cái hoạt động gọi vốn cộng đồng thông qua các cái ứng dụng công nghệ như là của Republic đã phát triển trong một cái thời gian rất là ngắn, nhưng mà đã có tác động rất là nhanh đến cái cộng đồng khởi nghiệp cũng như là các cái nhà đầu tư mạo hiểm sẽ có những cái sự dịch chuyển như thế nào. Và để tiếp theo cho cái buổi tọa đàm ngày hôm nay thì chúng ta sẽ chuyển sang cái phần tọa đàm. Tôi xin trân trọng kính mời bà Thạch Lê Anh, đại diện của VSV Việt Nam, và anh Ken sẽ quay lại chương trình để chúng ta sẽ có những cái trao đổi sâu hơn. Sau đó thì chúng ta sẽ có các cái câu hỏi từ phía khán giả. Chúng ta sẽ cùng trao đổi để tìm hiểu sâu hơn nữa những cái gì mà các bạn mong muốn được biết, cũng như là những cái cơ hội để chúng ta có thể gặp gỡ, giao lưu cùng với nhau. Câu đầu tiên thì chắc là tôi sẽ dành cho chị Lê Anh. Sau khi mà nghe Ken trình bày thì chị có thấy cái đe dọa của công nghệ
của những cái công nghệ nó đã làm thay đổi cái tiến trình gọi vốn và thay đổi cái tiến trình đầu tư của các cái quỹ đầu tư mạo hiểm. Chị có thấy bị đe dọa hay không? Tại vì thường thì tôi hay đứng trước những cái gì mới thì tôi hay nghĩ ra cái nguy cơ, hoặc là nó sẽ nuốt mình, nó sẽ gây nguy hiểm cho mình, hoặc là mình sẽ phải làm chủ nó như thế nào để mình có thể là sử dụng những cái công nghệ mới hiện đại để mình có thể đi nhanh hơn, mình có thể đến gần hơn với khách hàng, mình có thể phát triển được tốt hơn. Thì rất mong chị chia sẻ cái quan điểm của chị trong cái thời gian mà đã nghe cái bài thuyết trình của anh Ken vừa rồi. Trước khi trả lời câu hỏi rất là hóc búa của chị Dung, thì tôi rất là vui, hân hạnh được đến đây lại trong cái buổi gọi là khai trương cho gọi là mở hàng cho NIC, và lại được gặp Ken cho rất là nhiều thông tin sau 2 năm mà chả được đi đâu cả. Nên là Ken đã cho một cái nhìn rất là tổng quan về tình hình đầu tư ở Mỹ. Thế và một cái điểm nữa là tôi đến đây tôi thực sự rất là vui khi mà mình nhớ là mình làm đầu tiên ấy là 2013, 2014 thì cái khái niệm này nó còn quá ư là mới mẻ, chứ đừng nói lại còn có một cái không gian như thế này dành cho đổi mới sáng tạo ở Việt Nam. Và tôi nhìn thấy một cái sự thay đổi nó quá ư là nhanh chóng, đặc biệt là từ chính phủ. Nếu ngay từ đầu tiên chị Dung đã nói là chính phủ như là tạo ra một cái dòng oxy cho mình, mà nếu không có oxy thì đâu có thở được, chúng ta đâu có sống được. Đấy, và thực sự là đến đây thì mình mới nhìn nhận thấy là có những cái thứ thay đổi rất là nhanh, từ cái hình ảnh bên ngoài cho chúng ta thấy, và chúng ta có thể kỳ vọng về cái sự thay đổi chính sách, đặc biệt là các cái chính sách về đầu tư. Đấy là cái cảm nhận của tôi. Cái câu hỏi của chị Dung thì lại nhớ lại là VSV khi ra đời thì mình nói là mình phải làm như thế nào để tất cả các cái thành tố trong hệ sinh thái người ta hiểu về hệ sinh thái như là sờ được, cầm được, nắn được nó vậy. Thế cho nên là mình sẽ chọn một cái điểm nhấn là cái gì? Mình chọn một cái điểm nhấn đó là mình có đầu tư, nhưng mà đầu tư một chút tiền nhỏ thôi. Bởi vì nếu mà đầu tư tiền lớn thì đa phần người Việt Nam sẽ bảo ông bà đấy giàu, kiếm được nhiều tiền thì đi đầu tư. Nhưng còn nếu mà mình chỉ đầu tư cho mỗi công ty chỉ 10.000 đô la thôi thì có nghĩa là ai cũng có khả năng đầu tư. Và cái thứ hai nữa là mình chọn cái là gì? Với những người chỉ cần có idea, ý tưởng thôi mà mình dám đầu tư, để cho mọi người đều thấy là thế nào là đầu tư mạo hiểm. Nó khác với nhìn thấy một cái ngôi nhà thì mình đầu tư. Ở đây tại sao mình lại đầu tư vào ý tưởng? Thì cứ dần dần như vậy ấy, thì đấy là những cái khái niệm ban đầu. Thế và trong cái quá trình làm như vậy ấy, thì mình gặp cái khó khăn không phải chỉ có là cái việc đi thu hút vốn của các nhà đầu tư khác đâu, mà bây giờ nói đến vấn đề công nghệ. Đặt câu hỏi, mình biết câu hỏi, mình có liên kết với các accelerator trên thế giới. Mình có một cái bộ câu hỏi, 100 câu hỏi của YC lúc đó, Y Combinator, và mình có kết hợp với JFDI ở Singapore. Nhưng mà về tới Việt Nam ấy thì các cái bộ câu hỏi đấy bây giờ làm thế nào để đưa lên trên mạng? Thế xong bắt đầu người ta trả lời rồi, các chuyên gia của mình làm cách nào để chấm? Thì là VSG bắt đầu nghĩ cái việc là ok, mình announce như vậy, các câu hỏi như thế nếu mà chỉ dùng như là các bạn vẫn download ở Google Drive rồi các thứ đấy thì nó không có in time, không có lên chấm các thứ được, rất là khó. Thì đang loay hoay thì thuê người viết ấy, cũng thuê coder thứ để viết ra một phần mềm. Thì trong cái quá trình đi tìm để viết ấy thì lại phát hiện ra cái F6S là một cái nền tảng dành cho startup và các quỹ đầu tư, các cái accelerator có thể lên đấy, và mình chỉ việc dán cái bộ câu hỏi vào đấy thôi là lập tức nó chạy hết ở trên F6S. Cho đến bây giờ thì mình cũng vẫn đang dùng cái đó. Cho nên cái câu hỏi của Dung là nói là có sợ công nghệ không, thực ra là công nghệ hỗ trợ cho mình rất là nhiều. Đấy, đặc biệt là nếu mà có cái ứng dụng như là crowdfunding, thì crowdfunding ở Việt Nam như ở Mỹ 60 năm chưa có nữa là ở Việt Nam, thì cái khái niệm đấy nó không mới, nhưng mà nó quá ư là rủi ro và khó kiểm soát. Thành ra là tôi nghĩ là ở Việt Nam ấy thì nó tương đối là nó đứng từ ở cái góc độ của người làm chính sách. Thì người làm chính sách bao giờ cũng mong muốn là gì? Tư nhân thử nghiệm đi. Bởi vì không thể là có tiền nhà nước, nhưng cái này nó liên quan đến vấn đề là an ninh nữa, an ninh xã hội ấy. Cái việc mà nếu mà cứ nay nhìn thấy một cái công ty hay là một cái nền tảng này
rút lui mất lúc nào không biết, các nhà đầu tư coi như không đi tìm được, là rất sợ. Nên cách đây là 2 năm thì chúng tôi có đề xuất một cái đề tài nghiên cứu, gọi là công trình thì nó hơi lớn, nhưng mà một cái đề tài nghiên cứu về crowdfunding và ứng dụng crowdfunding như thế nào cho Việt Nam, để mình gọi là recommend về mặt chính sách, để chính phủ có thể ra được các cái quyết sách. Thì làm là trong thành phố Hồ Chí Minh, vì đấy là một cái thị trường đầu tư tương đối lớn và khá là open. Và chính phủ ở trong đó, tức là chính phủ địa phương ấy, thì cũng có những cái khoản tiền nhất định, một là dành cho nghiên cứu, hai là dành cho thử nghiệm cái mô hình đó. Thì mọi người phải nói là rất thích thú với cái đề tài, tại vì tôi thì khá là có kinh nghiệm trong việc làm thế nào để nói chuyện với cả chính phủ hay những người làm chính sách. Bao giờ mình cũng phải giải thích, mình đến mình giải thích trước cái mà khái niệm lobby ấy, và lobbyist ở bên Mỹ đấy thì nó hơi khác với Việt Nam, là mình không có dùng tiền mình để đến mình nói, và những người đứng đầu người ta thấy là đấy là nhiệm vụ của họ. Nhưng mà bây giờ có tư nhân, người ta đứng ra, người ta thử nghiệm toàn bộ và người ta đưa cho mình kết quả, thì tại sao không làm? Thế thì sắp đặt đâu đấy rồi, mọi thứ là ok hết, và theo cái trình tự là gì? Phải qua vòng hội đồng chấm sơ ấy, chấm hồ sơ, sau đó rồi đến hội đồng chấm điểm là đấy, theo cái dạng đề tài nghiên cứu, nó không có một cách nào khác cả. Thế thì khi mà với cái đề tài nghiên cứu đấy thì để cho gọi là khách quan thì sẽ mời cả các quỹ đầu tư, mời cả vườn ươm, mời những người làm chính sách, để trong hội đồng có 5 hay 7 người gì đó, nhưng mà tóm lại là sẽ có cả các quỹ. Và một cái điều mà các bạn không thể tưởng tượng được, và tôi cũng không ngờ được, là sắp đặt đâu đấy hết rồi. Xong rồi sau cái buổi đấy thì mình về bảo mình tính không bằng trời tính, là bởi vì sao? Cái bữa đó khi mà được thông báo bảo vệ, tôi thì sống trong Sài Gòn, nhưng văn phòng thì chính thì các bạn đa phần là ngoài Hà Nội. Thế là mình cũng đợt mà Covid đấy thì ra ngoài Hà Nội này và bị stuck ở đây. Thì ở đây khi mà mình đã làm đến phần nghiên cứu rất nhiều rồi, thì ở trong Sài Gòn mới gọi là chị ơi, cái đề tài của chị là đến ngày phải đi bảo vệ. Thế ok, thế đi bảo vệ, mua 3 cái vé máy bay vào, cho 3 người vào. Thì các bạn tưởng tượng là đi lên sân bay mặc kín như bưng, lúc đấy là bắt đầu Covid đợt đầu ấy, mặc kín, không coi như là không thở được, thì đi xuống sân bay là gần như là mọi người cảm giác là nó ngột ngạt, khó thở vô cùng rồi ấy. Thì nói như thế để thấy cái sự khó khăn và quyết tâm như thế nào. Thế vào thì hội đồng thì mình nghĩ là đã ok hết rồi thì chắc chắn là được thôi. Thế và một cái người phản đối duy nhất, cái này để các bạn biết nhé. Hội đồng thì có 7 thành viên, có một chủ tịch, 2 phản biện và các ủy viên. Thì 7 người thì 6 người trong số đó là cho 9 và 10. Chỉ cho 9 và 10 thôi. Tại vì tất cả mọi người đều hiểu là điểm rất là cao. Và mình cũng ung dung là bởi vì cái này nó không phải là cái vấn đề mình được, mà cái là Sở Khoa học Công nghệ trong kia đang cùng với mình để làm một cái mới. Đấy, rất là hào hứng. Thì có một người duy nhất thành viên hội đồng, là thành viên hội đồng, và lại là một cái quỹ, đại diện của một quỹ rất nổi tiếng, và chơi khá thân với tôi. Thì trước khi vào hội đồng thì mình đã nghi rồi. Cậu ấy bảo là chị ơi, tôi nói thật đấy, tôi rất là quý trọng chị vì từ xưa là làm những cái này, nhưng mà riêng về cái này ấy, tôi xin chị đấy, cậu chắp tay ấy, tôi xin chị đấy, chị đừng bao giờ chị nghĩ chị làm cái này. Với cái số tiền này là mình có thể xây được vài ba cái cầu cho người ở vùng sâu vùng xa, cho nên là đừng làm những cái thứ như thế, đừng đi nghiên cứu những cái thứ mà nó vô ích như vậy. Và hơn nữa là crowdfunding là một cái thứ mà nó rất là bậy bạ. Ở Việt Nam là đã bao nhiêu người bị mất tiền cho cái việc đấy rồi. Thế mình bắt đầu mình nghi rồi, và bạn đấy rất khoát cho 0 điểm. Và đấy là điểm liệt. Bởi vì theo quy định ấy, thì chắc là chị Dung biết đúng không? Trong khoa học mà có một thành viên cho 0 điểm là không được rồi. Có cộng kiểu gì nó cũng không lên 7 điểm được. Mà nó phải là 70%, phải là 7 điểm thì mới được làm. Thế thì mọi người đều rất là buồn. Tất cả thành viên cũng như là cả đoàn của mình đều rất là buồn. Đấy, và những người khác cũng chờ mong là cái đó mà nó làm được thì nó là một cái thứ mới, và lấy thành phố Hồ Chí Minh làm cái điểm để bắt đầu đấy. Thế thì sau đấy thì giám đốc, ở trong đấy giám đốc sở ấy, thầy có gọi nói là
rất là xin lỗi chị, vì thường những cái chuyện như này là cũng không ai lường được. Tại vì là đã tính hết rồi, và đấy là những người là người của chị, tức là anh đấy nói là người của chị, ý là kiểu private sector của chị đấy. Đấy. Thì sở không thể can thiệp được. Thế nhưng mà sẽ đưa cái đề tài này lên là một cái thứ mà thí điểm, mà bắt buộc lựa chọn. Đó. Thế thì nhưng mà sau đó thì bọn tôi cũng nghĩ là nếu mà như thế thì nó sẽ vẫn rất là khó. Đấy, thì mình có nói sơ qua để mọi người có thể cùng hiểu và cùng tưởng tượng được là trong một cái hoàn cảnh như bây giờ mà nó không có luật ấy, thì nó sẽ khó khăn. Nhưng nó không phải chỉ là vấn đề công nghệ, nhưng mà tôi hy vọng là sau 2 năm thì chắc là bây giờ cái nhìn nhận của các quỹ nó sẽ khác hơn. Vì ở Việt Nam thì không có quỹ đầu tư mạo hiểm mà lâu đời như chị Dung nói ấy. Bây giờ đa phần đều là mới học lớp 1 thôi, cho nên cái việc mà họ không hiểu cái đấy thì mình cũng có thể thông cảm được. Cảm ơn chị Lê Anh đã chia sẻ một cái kinh nghiệm đã trải qua rất là hay khi mà cố gắng làm những cái thứ gì mới. Tại vì sao? Tại vì là chúng ta làm ra những cái mà chưa ai biết, mà nhà nước lại phải đi quản lý một cái thứ người khác làm mà người ta không biết, thì chắc chắn là sẽ có rất là nhiều khó khăn. Tuy nhiên thì không thể nói rằng là chúng ta không thay đổi. Trong vòng khoảng từ khi mà VSP, cái đề án VSP được ra đời đến nay thì chắc là khoảng 6 năm. Thì cái hệ sinh thái đổi mới sáng tạo khởi nghiệp ở Việt Nam nó đã thay đổi rất là nhiều. Và Ken cũng là một người đã được nhìn thấy cái sự thay đổi, cái sự phát triển của cái thị trường Việt Nam. Thì Ken có thể chia sẻ cái góc nhìn của mình, cái đánh giá về cái thị trường ở Việt Nam nó đã phát triển trong cái thời gian qua như thế nào. Tại vì Ken đã về Việt Nam dự TechFest từ năm 2018, 2019. Và sau đó thì là do Covid, bạn ấy cũng có bị disconnect với Việt Nam 2 năm. Nhưng mà tôi hy vọng là bạn không bỏ qua cái sự quan tâm đối với cả thị trường của Việt Nam trong cái thời gian vừa rồi. Em nói lớn cũng được. Dạ, chị Dung, trước khi chị cho em trả lời cái câu hoặc là đưa một vài cái ý kiến của cái câu chị vừa mới hỏi Madam An, là tại vì cái câu đấy là về cái competition giữa cái movement mới và cái tradition của mình, thì Ken thấy rằng ở US có một câu là it takes a village to raise a child, là cần để mà nuôi một đứa con lớn lên. Thì khi mà mình muốn push, mình muốn đưa tới một cái model mà lại nó lớn như vậy, thì cần tất cả cái sự giá trị đóng góp của các phía ở trong cái thị trường. Nơi Republic, mặc dù mình đã là một cái sàn đầu tư để mà khuyên vốn, nhưng tới cái lúc mà gọi là cần lấy cái investment cho cái công ty của mình, thì mình vẫn đến các bạn giống như là Morgan Stanley, Valor, VSV, là tại vì cái expertise, cái kiến thức, cái giá trị đưa nó hoàn toàn khác nhau và nó synergistic, có nghĩa là chắc là cộng lại chứ không có phải là competitive. Vì cái lý do đấy mà Ken nghĩ rằng lúc mà Morgan Stanley invest vào Republic, không nhất định là họ nghĩ ra cái này nó sẽ eat away cái market, nhưng mà tại vì cái ambition của họ là họ muốn càng lớn hơn nữa và họ thấy cái chiều hướng đi như thế này, thì họ muốn có những cái người partner mà mới có thể nhận một cái risk cao hơn là chính họ, một cái công ty đã quá định rồi để mà làm cái thị trường như vậy. Cho nên là nơi cái phía của Ken là chắc chắn là khẳng định là về cái phía này là synergy chứ không phải là competition. Về cái chuyện mà cái startup ecosystem của Việt Nam thì giống như chị Dung nói là 2016 là rất được có cái gọi là trân trọng cái vinh hạnh được tham gia vào cái TechFest lúc đấy và được các gặp đầu tư. Cái đấy là so với bây giờ thì là Ken không tưởng tượng được là chỉ trong vòng 5-6 năm mà có thể đến một cái growth tới như vậy. Nhìn vào một thành phố như Hà Nội của mình hay là như Sài Gòn, và nếu mà những người mà 1 năm, 2 năm mới về thì thấy cái skyline, những cái building nó lên như thế nào, thì nó có cách nhìn mà nó cũng giống như tương tự như vậy, chỉ là mình không nhìn được thôi. Nhưng mà những người thấy là những cái đi lớn mọc lên, nó cũng giống như là cái skyline representative của cái skyline như vậy. Quả thật là, và cái mà
example rõ ràng nhất là những cái con kỳ lân của các bạn ở Việt Nam lập ra thành công trong những năm tháng vừa đây. Thì cái đó là những cái dấu hiệu mà maturation của một cái hệ thống đang càng ngày càng mạnh. Và giống như cái kỳ này, lúc mà Ken có cơ hội được gặp những bạn quản lý bộ phận trong những cái buổi dinner, thì không tưởng tượng được là ngồi trong một cái bàn về 20 người thì 5, 6, 7, 8 những cái venture funds, còn 6 năm thì có lẽ là trong một cái conference 200 người hay là 400 người, một cái venture fund, nó khác biệt hoàn toàn. Tiếp theo câu hỏi sẽ dành cho Ken là nếu như bạn đã thấy các cái startup ở Việt Nam cũng như là các cái VC ở Việt Nam nó grow như vậy, thì Republic có quan tâm đến thị trường Việt Nam, và tương lai thì Republic có các cái kế hoạch gì bạn có thể chia sẻ nếu như không phải là lộ bí mật kinh doanh? Dạ vâng thưa chị. Về bản thân mình thì đã bắt đầu trong năm vừa rồi là từ bản thân và vài startup Việt Nam đầu tiên. Và về cái phía Republic là chỉ đến năm nay mình mới bắt đầu có những cái fund để mà invest thay vì là invest qua cái platform, qua cái sàn. Về cái ambition, cái vision là hy vọng qua những cái JV, những cái đối tác để mà mình có thể support về cái phía technology, về cái phía network. Vì thật ra những cái câu chuyện mà Madam Anh đã đưa ra thì là mình cũng không ngờ là đã những cái cố gắng của công ty lớn Việt Nam đã đi xa tới như vậy. Và chắc chắn là có lẽ lần này cái member cho không điểm, nhưng hy vọng là qua một câu chuyện, qua hai câu chuyện, qua những năm tháng thì sẽ có lúc cho 10 điểm hay là ít nhất 5 điểm để mà có thể push cái đấy. Thì đối với Ken thì Ken nghĩ rằng vì một cái team, tuy là nói tiếng Việt như thế này thì làm sao mà lại có thể successfully launch một cái business ở Việt Nam được. Mình phải tự biết mình chứ. Cho nên là về Republic thì sẽ không có bao giờ mà tự một mình lập lên Republic Việt Nam để một cái team mà chạy, nhưng mà sẽ gọi là support và đứng sau cái shadow của những cái anh chị đi trước hoặc là những cái bạn mới để mà support, vì thì sẽ cộng hưởng hay là thay vì là leader. Cảm ơn Ken rất là nhiều về các cái chia sẻ của bạn vừa rồi. Và chúng tôi là những người làm trong cái việc thúc đẩy phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo khởi nghiệp ở Việt Nam thì thấy rất là vui khi mà chúng ta đã có thêm những cái nguồn lực từ bên ngoài Việt Nam cũng tham gia vào trong cái việc phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo khởi nghiệp, chia sẻ kinh nghiệm. Ngoài cái việc chia sẻ kinh nghiệm còn mang đến những cái nguồn lực về tài chính và cũng mang đến một cái vision, một cái tầm nhìn mới cho những người ở trong nước khi mà tham gia vào phát triển cũng như là thúc đẩy hệ sinh thái đổi mới sáng tạo khởi nghiệp. Và cũng là một cái cơ hội rất là lớn cho các cái bạn làm khởi nghiệp ở Việt Nam. Các bạn có cơ hội sẽ tiếp xúc được với cả các cái quỹ. Tại vì thực ra mà khi chúng ta làm khởi nghiệp, chúng ta đi gọi vốn nhà đầu tư ấy, thì nhà đầu tư nào cũng có nhiều tiền cả, cũng có tiền cả. Và cái việc chúng ta lựa chọn thì không phải là lựa chọn để tiền nữa, tại vì tiền của các nhà đầu tư thì giống nhau. Nhưng mà chúng ta sẽ lựa chọn cái nhà đầu tư nào mang lại cho chúng ta cái vision, mang lại cho chúng ta cái kiến thức, cái kinh nghiệm, cái tầm nhìn để chúng ta phát triển của sản phẩm của mình ra cái thị trường toàn cầu. Thì chúng tôi cũng mong muốn NIC sẽ là cái địa điểm, là cái nơi sẽ tạo ra các cái cơ hội cho các cái bạn làm khởi nghiệp trong cái hệ sinh thái đổi mới khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo ở Việt Nam, có cơ hội để tiếp xúc, gặp gỡ những các cái nhà đầu tư có kinh nghiệm như thế từ nước ngoài. Quay lại một câu hỏi tôi muốn hỏi chị Thạch Lê Anh là từ lúc mà chị tham gia các cái đoàn khảo sát ở Silicon Valley từ năm 2013, lúc đó thì tôi cũng rất là có vinh dự được đồng hành cùng với cả đoàn. Chị đã gọi là educate, tôi hay nói đùa là đã giác ngộ rất là nhiều các cái nhà lãnh đạo ở Việt Nam để họ đồng thuận cho chúng ta cùng nhau xây dựng một cái hệ sinh thái đổi mới sáng tạo khởi nghiệp. Tôi còn nhớ lúc đó thì khi ở trên xe thì chị Thạch Lê Anh nói là startup, thì đã có một bác lãnh đạo hỏi là startup hay là stand up. Bởi vì mọi người mới nghe quen nhiều là stand up thôi, còn chưa biết đến startup. Và khi nói về ecosystem thì mọi người bảo trời ơi sao lại gọi là ecosystem, phải ở trong nông nghiệp thì mới có chứ, làm sao mà khởi nghiệp rồi là phát triển doanh nghiệp lại có ecosystem. Tức là từ lúc chúng ta phải educate những cái từ ngữ, những cái thuật ngữ, chúng ta phải cùng hiểu đúng đến ngày hôm nay. Thì tôi thấy chị vẫn miệt mài đi tiếp tục cái sự nghiệp là đi educate tiếp để cho mọi người hiểu.
Thế thì chị nghĩ thế nào nếu như mà mọi người vẫn có thể quay lưng lại và chị vẫn phải tiếp tục cái việc đấy, nhưng đồng thời chị lại vẫn tiếp tục đầu tư cho khởi nghiệp, thì cái việc đầu tư của chị đấy nó có rủi ro hay không? Tại vì sao? Nếu như chúng ta chỉ có nói không thôi, để xây dựng chính sách không thôi thì không sao, nhưng chị vừa nói chị lại vẫn cứ phân vào các cái startup, mà các cái startup đấy thì họ lại vẫn phụ thuộc vào cái thể chế. Nếu như thể chế không thông thoáng thì các cái startup này của chị đầu tư sẽ không có cơ hội để phát triển, đúng không? Để acquire. Thế thì trong 4 năm vừa rồi mà chị trở thành từ cái người xây dựng hệ sinh thái chuyển thành nhà đầu tư chuyên nghiệp có uy tín ở Việt Nam rồi, thì cái độ rủi ro thì chị đánh giá như nào? Liệu chị còn hăng hái được tiếp trong 5 năm tới hay không, để cho hệ sinh thái đổi mới sáng tạo rồi các startup ở đây còn có hy vọng? Câu hỏi của chị Dung luôn luôn là rất là khó. Thực ra thì tôi nghĩ như này, tôi làm song song hai việc. Một việc là rất là mong muốn có những chính sách thay đổi. Cái việc mà làm lobby chính sách ấy, là cái việc mình nghĩ là nó cần phải làm. Bởi vì là những người làm chính sách thì người ta cách mình một khoảng khá là dài, họ không có nhiều thời gian cũng như là có kinh nghiệm về thực tiễn. Thế thì mình sẽ là cái cầu nối để đưa đến những việc đó, và mình muốn là để có thực tiễn nhất và luôn luôn cập nhật cho họ ấy, thì không gì bằng mình phải làm. Cho nên cái việc mà đầu tư và làm chính sách nó là hai cái việc mà nó song hành. Tôi chưa bao giờ nghĩ là mình chỉ có làm cái này hoặc là làm cái kia. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa thì đối với tôi cái việc đầu tư ấy, thì tôi chỉ nghĩ như này, thật là thiệt thòi nếu mà ai không biết đầu tư cái này, kể cả là nhà nước. Chắc là Ken hiểu rất rõ đúng không? Tại bên Mỹ người ta đã nói là cái trò chơi về đầu tư mạo hiểm ấy, cách đây mấy chục năm ở nước Mỹ là trò chơi của những người giàu, của những millionaire. Trong cái bài vừa rồi của Ken cũng có đề cập đến cái chuyện đấy đấy. Thế và những người mà tầm trung và chỉ có thu nhập gọi là dư giả một chút ấy, thì họ không biết đây là một cái nơi cực kỳ béo bở, tức là make profit một cách rất là nhanh chóng, và nó rất là exciting, nó rất là thú vị. Nó thú vị ở chỗ là gì? Mình đang đầu tư vào con người, ít nhất là trong cái tâm tưởng của mình ấy, là thường tôi thấy tiếp xúc với những nhà đầu tư ở trong này, cũng có những bạn bè tôi, có anh Đoài ngồi đây là nhà đầu tư, và họ hoàn toàn họ chỉ muốn là gì? Giới trẻ đang làm cái này và nghe thấy là chỗ bà này là chuyên là giúp để cho những giới trẻ người ta có ý tưởng, người ta thực hiện được từ A đến Z một cái việc, và sau đó có thể là không thành công, có thể thành công. Nhưng mà đối với VSV thì vì mình là có một cái chương trình rồi, thế cho nên là mình thường xuyên là kết nối với các quỹ và các chuyên gia. Cho nên tỷ lệ thành công của VSV là 38% cho đến bây giờ, kể cả là Covid. Thế thì càng Covid thì mình càng nhận được nhiều hồ sơ. Ví dụ như là năm ngoái là nhận được tới 500 hồ sơ. Và các bạn tưởng tượng là với 500 đó thì mình scan hồ sơ một cách thoải mái để mình có thể lựa chọn ra 20 nhóm để mình đầu tư. Thế thì mình không ngại trong cái việc là mình đi đầu tư, vì mình biết và mình biết là những ai không đầu tư thì thiệt hơn. Đấy, ngay kể cả chính phủ. Tôi cũng nói với một số các vị lãnh đạo là tại sao chúng ta để mất sang Singapore, nộp thuế sang Singapore. Các quỹ đầu tư thì nằm phần lớn ở Singapore vì chúng ta chưa có cái hành lang pháp lý để đón các nhà đầu tư. Còn startup ấy thì nó như dòng nước ấy, chỗ này tắc thì sẽ tìm chỗ hướng khác. Thế và cái việc mà mình thoái vốn không thoái được cho nhà đầu tư này trong nước thì mình thoái cho người nước ngoài. Thì cái đó là nó rất rõ ràng và rất là minh bạch. Thế thì và VSV cũng đã có những cái thương vụ từ mình đầu tư có 10.000 để mình lấy 10% cổ phần, và công ty đến bây giờ định giá 130 triệu đô, mà lúc trước là chỉ định giá có 100.000 đô thôi, thì bây giờ là công ty là hơn 130 triệu rồi, thì mình cũng vẫn còn 10% đó. Đấy, thì thấy là cái việc mà mình đầu tư cái này ấy, là chưa bao giờ là cái thứ gọi là thua thiệt cả. Thế và đấy nó cũng là, tôi nghĩ đấy cũng là một trong những lý do tại sao người ta gọi là đầu tư vào startup ấy, mà ở giai đoạn đầu rất là sớm ấy, thì nó rất là rủi ro, risky, nhưng nó gọi là smart money. Đấy, và về phía startup cũng thế, nên tìm những nhà đầu tư thiên thần hay là các cái accelerator để mình có thêm những cái lời khuyên từ các cố vấn.
thì nó tốt hơn là chỉ có những cái đồng tiền. Khi mà mình đã đủ lớn ấy, thì mình đi tìm những cái private equity, những cái gọi là dumb money, tức là những người rất giàu có và họ cũng không care đến cái khoản tiền họ bỏ ra, gọi là give back hoặc là cho, thì gọi là dumb ở đây không có nghĩa theo tiếng Việt của mình hiểu là ngu ngốc, mà dumb đây chẳng qua là người ta không can thiệp vào đấy. Nhưng còn cái smart money là người ta có can thiệp vào cái việc mà gọi là phản biện cho những cái idea, hay là hỗ trợ cho cái việc là design business model vân vân, chứ người ta không tham gia vào cái việc execution của các nhóm startup. Thế thì đấy là những cái ý mà tôi nghĩ là đối với việc mà mình đã kích hoạt được ở Việt Nam ấy, thì tôi nghĩ cái thị trường này nó chỉ có là phát triển rất nhanh hay là phát triển nhanh, chứ nó sẽ không bao giờ nó dừng lại. Thì đấy là nó là một cái xu thế tất yếu rồi, theo tôi là Cảm ơn chị rất là nhiều. Tức là nếu như mà ở đây mà ai mà muốn trở thành nhà đầu tư thì chúng ta đang ở một cái mảnh đất rất là màu mỡ. Khi mà đã có ít nhà đầu tư nội, các cái quỹ đầu tư nội của Việt Nam thì thực ra đến giờ phút này rất là ít, chưa có nhiều. Và các cái startup về Việt Nam thì cũng chủ yếu là gọi vốn từ các cái dòng nhà đầu tư ở nước ngoài, đúng không ạ? Như là chị Thạch Lê Anh nói, tức là rất nhiều startup đã phải lập công ty ở Singapore để nhận vốn đầu tư. Thế thì mà việc chị Lê Anh nói là việc đầu tư vào startup rất là có nhiều cơ hội để mà tránh được thất bại. Nhưng mà không phải là cứ phải, không nhất thiết chúng ta phải có nhiều tiền thì chúng ta mới trở thành được nhà đầu tư, mà bản thân nền tảng Republic, platform của Republic cũng cho các cái nhà đầu tư nhỏ lẻ những cái cơ hội, không cần phải có nhiều tiền để thành lập quỹ, mà chúng ta có thể thông qua các cái ứng dụng đấy, chúng ta vẫn có thể đầu tư vào các cái công ty khởi nghiệp bằng những cái dòng tiền rất là nhỏ của mình. Thì chúng ta nên thấy rằng là cơ hội đến với tất cả mọi người nhờ cái việc phát triển công nghệ. Cái công nghệ khi mà nó đã giải quyết được cho mọi người đều có cơ hội trở thành nhà đầu tư ngang hàng như nhau, chứ không nhất thiết chúng ta phải thành lập một cái quỹ hoặc là phải có rất là nhiều tiền. Thì đấy cũng là một trong những cái lý do mà chúng ta phải thúc đẩy cái việc sáng tạo công nghệ, thúc đẩy hỗ trợ cho các cái công ty khởi nghiệp, người ta có thể phát triển được những cái ý tưởng để người ta có thể đưa ra những cái sản phẩm mới của mình mà giải quyết được các cái bài toán cho xã hội, đồng thời cũng mang lại cái cơ hội cho tất cả mọi người ở trong xã hội cùng có những cái cơ hội như nhau, từ các cái cơ hội sống, cơ hội nghỉ dưỡng cho đến cơ hội trở thành nhà đầu tư. Thì đấy cũng là một trong những cái lý do mà chúng tôi rất là mong muốn mang lại những cái cơ hội, gọi là tạo ra cái nguồn cảm hứng cho các cái bạn chuẩn bị khởi nghiệp hoặc là đang khởi nghiệp. Khi mà chúng ta có các cái buổi giao lưu ở các cái diễn đàn như thế này thì chúng ta sẽ hy vọng là ai đang có ấp ủ một cái ý tưởng gì đấy thì sau những cái buổi như thế này thì chúng ta có thể là tận dụng cái ý tưởng đấy của mình để phát triển những cái ý tưởng. Và NIC thì cũng có một cái hệ thống hỗ trợ kết nối với cả, chúng tôi có kết nối với cả hơn 1.000 chuyên gia người Việt trên toàn cầu đang làm việc ở những cái tập đoàn công nghệ rất là lớn ở Silicon Valley, ở Đức, ở Nhật, ở Hàn Quốc. Thì các cái mạng lưới chuyên gia đấy của chúng tôi sẽ hỗ trợ cùng với cả các bạn phát triển các cái ý tưởng để thành các cái startup, và tương lai thì sẽ trở thành các cái kỳ lân của Việt Nam. Có một cái câu hỏi nữa tôi muốn hỏi anh Ken từ một cái người mà chuyên gia về luật. Đến khi mà anh khởi nghiệp thì anh lại khởi nghiệp ở lĩnh vực công nghệ, và khi mà cái công nghệ, cái nền tảng platform gọi vốn đấy của anh nó phát triển lên thì cái mảng công nghệ liên quan đến rất là nhiều, nhưng đồng thời nó cũng lại liên quan đến cái vấn đề về luật. Thế thì khi mà anh làm thành lập một cái công ty thì cái ranh giới để mà anh dịch chuyển giữa vấn đề nền tảng pháp lý và nền tảng công nghệ nó có những cái gì nó bổ trợ cho nhau, hoặc là khi mà anh có thể chia sẻ, tức là khi mà anh tìm các cái partner để founder cùng với mình thì cái kinh nghiệm đấy nó có cái gì gọi là xung đột vào với nhau hay không? Thì đấy cũng là một cái mà các cái bạn làm khởi nghiệp ở Việt Nam rất mong muốn được biết. Tại vì sao? Tại vì là Republic thì đến lúc này đã gọi vốn được 150 triệu đô. Đây cũng là một cái con số mà rất là nhiều các cái công ty startup ngưỡng mộ. Nhưng khi mà người ta xem lại cái background của founder thì vẫn có những cái question. Bản thân tôi lúc đầu cũng có những cái câu hỏi rất là như thế, rất là mong anh Ken chia sẻ với cả mọi người.
Vâng, giống như là Ken có thưa với các bạn về cái infrastructure, cái để mà lập lên một cái sàn đầu tư nó khác với một cái sàn e-commerce là mua bán, là tại vì về cái phía mua bán thì luật không có complicated, nó đơn giản. Vì vậy cho nên là cái focus về cái phía tech như vậy thì người khác cũng với mình một cách rất là dễ dàng. Trong khi về cái phía mà để những cái activity này, những cái investing là vì luật lệ rất là rắc rối phải nối lại với nhau, cho nên mình thấy nó là giống như build một cái layer, một cái tầng lớp về luật, trên đấy là một tầng lớp về kỹ nghệ technology, rồi trên đấy thêm một business. Vì vậy cho nên là không những là bản thân của mình là có background về phía luật, mà của ngay từ những năm những năm tháng đầu đã có khoảng, bây giờ là mình có khoảng người luật full trong company, và ngay cái những năm đầu cũng đã là 5-6 người chuyên về cái đấy rồi. Nhưng giống như là Madam An đã nói một về cái phía mà đi đôi về chính sách và technology. Kiên đưa một cái ví dụ là ngoài cái chuyện mà mình phải gọi là lobby regulatory affairs, về cái chuyện investing nó thay đổi quá nhiều, cho nên mặc dù là mình vẫn grow về cái chuyện venture capital, về chuyện địa ốc real estate, nhưng mà vẫn để ý tới cái frontier mới. Có lẽ cái này là Republic chưa có bao giờ announce, và có lẽ là chắc trong cái phòng này cũng cái này cũng có là mới lạ với một vài các bạn, nhưng mà mình đang đưa ra cái model mà invest for human, thẳng một con người luôn, chứ không còn là một startup nữa. Ví dụ nếu mà bạn thấy một bạn là champion về math Việt Nam từ Hà Nội, nhưng gia đình này không được gọi là có đủ cái financial để mà là học PhD học gì ấy, thì cái model này của mình là trong những cái trường hợp thì có thể fund 100.000 chẳng hạn hay 500.000 USD, và khi mà cái salary, cái tốn tương lai của bạn này làm ra thì một cái phần trăm đi ngược trả lại cho investor. Nếu mà trở thành một cái startup founder mà của một con unicorn thì có thể là vast return, và nếu mà chỉ là một professor in math thì cũng có những cái return. Vì để làm được như vậy thì phải là bên phía US phải nghĩ toàn bộ cái structure, luật lệ, contract, làm cách nào để mình ensure chọn lựa để giữ thì mấy cái phía này đều gọi là một nửa là luật, một nửa là technology. Và mình thấy là về cái phía blockchain hay về cái phía investing, cái đấy phải đi đôi. Cảm ơn Ken. Trong cái phần trình bày của bạn thì tôi có thấy là Republic bắt đầu đầu tư vào các cái công ty làm về crypto. Bạn đánh giá như thế nào về cái thị trường crypto sẽ phát triển trong tương lai, cũng như là cái tầm nhìn, cái nhìn của bạn về các cái công ty của Việt Nam mà đang làm về crypto? Và tôi cũng biết là ở thị trường New York thì rất là nhiều các cái tập đoàn đầu tư của New York đã đầu tư vào các cái công ty làm về crypto ở Việt Nam. Thì Republic thấy là cái xu thế phát triển crypto này sẽ như thế nào, cái thị trường đấy như thế nào, và cái gọi là gì nhỉ, cái phần cho quỹ của Republic dành cho crypto và culture là hai cái mà tôi thấy là hai cái mới nhất ở trong Republic vừa mới trình bày, thì sẽ trong tương lai nó sẽ phát triển như thế nào cho cái việc đấy? Dạ vâng, nói về blockchain thì và blockchain trong cái câu chuyện đầu tư thì thật ra là có hai cái, giống như một cái đồng coin, nó có hai cái khía cạnh. Một bên thì rất headline news, thật ra là những cái đồng giống như là Dogecoin, cái đồng mà trên mặt của con chó, rất nhiều những cái đồng như vậy thì những người đầu tư bao nhiêu phần là gambling, bao nhiêu phần là gọi là đánh bài, bao nhiêu phần là thực sự hiểu biết, thì cái đấy tùy mỗi người định hướng. Nhưng cái kỹ nghệ blockchain ở phía dưới thì Ken nghĩ là cái này nó sẽ có một cái impact. Có một số người nói là nó sẽ còn cái impact lớn hơn là internet, nhưng mà nếu về cái phía investment, đầu tư tài sản thì sẽ thấy rất rõ ràng là đây là một cái kỹ nghệ mà nó có thể, một cái bàn có thể chia ra thành 1 tỷ unit. Cái bức họa Mona Lisa đi,
Ở bit đấy chắc là nếu mà bán ra thị trường thì phải 100 triệu, probably more. Không có bao nhiêu người mà có thể mua được một cái miếng Mona Lisa. Nhưng mà nếu bạn qua kỹ nghệ blockchain có thể fractionalize, có nghĩa là chia phần ra để mà có thể 10 đồng, 100 đồng vẫn có thể participate, vẫn có thể mua được một phần đấy. Transfer cũng dễ dàng, để mà document cũng dễ dàng. Tới cái lúc mà cần trả tiền dividend payment, nếu mà trả tiền bây giờ một công ty cổ phần đưa trả dividend, em không biết tiếng Việt là dividend là gì ạ, nhưng mà đưa lại cái lợi suất. Không thể nào mà đưa lợi suất một người 2 đồng USD đưa tới 1 triệu đồng, là tại vì cái lệ phí, cái process nó quá rắc rối. Trong khi cái kỹ nghệ đấy bây giờ là sẵn sàng. Nếu mà là bạn trả bằng một cái USDC trên coin on chain thì cái fee vài cent để mà thì chắc chắn là cái này nó sẽ làm cho nhiều người có thể đầu tư vào, có thể hoạt động ở secondary trading mạnh mẽ hơn. Vì cái lý do đấy cho nên là Ken sẽ thấy là mọi cái khía cạnh của industry trong đầu tư tài sản sẽ thay đổi một cái cách vượt bậc trong những năm tháng tới. Và Việt Nam thì em cũng xin trả lời luôn cái phần câu đấy là tại vì cái talent pool, cái nhân tài của mình về phía math, về phía technology quá cao, cho nên là thật ra trong những cái năm tháng vừa rồi, những cái bạn kỳ lân ở trong một số lớn là qua cái phía kỹ nghệ blockchain, và cái này cũng là được cái sự chú ý hầu hết của các quỹ đầu tư. Em nghĩ cái này chắc có lẽ là cái trend này cũng là cái trend continue, cũng là một cái điểm sáng của khoa học công nghệ Việt Nam. Cảm ơn Ken rất là nhiều. Câu hỏi tương tự cũng đối với cả nhà đầu tư Thành Lê Anh. Chị thấy là ở Việt Nam thì crypto vẫn chưa được chính phủ gọi là cho phép hoạt động, đúng không ạ? Thế nhưng mà các cái công ty làm về crypto ở Việt Nam thì không phải là ít. Các bạn vẫn phát triển sản phẩm. Các bạn phải sang Mỹ, sang Singapore để gọi vốn, để phát hành cái đồng token của mình. Thế thì nếu như mà một nhà đầu tư trong nước mà đầu tư vào những, chắc chắn là sẽ không bỏ lỡ cơ hội để đầu tư vào những cái công ty như thế. Nhưng nếu như mà đầu tư như thế thì hình như là nó cũng hơi bất hợp pháp. Chị đánh giá thế nào về cơ hội đầu tư của các cái quỹ nội của Việt Nam? Nếu như chúng ta vẫn tuân thủ pháp luật thì chúng ta sẽ mất cơ hội rất nhiều. Nhưng nếu mà chúng ta không tuân thủ pháp luật thì chắc là mọi người sẽ không làm cái việc không bất hợp pháp, nhưng chúng ta sẽ phải có một cái con đường nào đấy, đúng không ạ? Như là Ken đã nói, tức là cái dòng nước thì nó vẫn phải chảy, nó bị chặn ở chỗ này thì nó sẽ phải chảy đến chỗ khác. Nhưng chúng ta là những người mà, bản thân chị là những người đã từng làm chính sách, phát triển chính sách và có thực tiễn, thì cái đóng góp tiếng nói của chị đối với cả chính phủ như thế nào để cho cái cộng đồng khởi nghiệp cũng như là cái hệ sinh thái ở trong nước nó phát triển được hoàn thiện hơn, với tư cách là một quỹ đầu tư và với tư cách là một cái người mà đã có kinh nghiệm trong cái hệ sinh thái này rất là nhiều rồi, thì bản thân các cái startup ở trong nước cũng mong muốn là ai sẽ là người đại diện cho mình nói tiếng nói đó, và góp phần làm cho cái hệ sinh thái đấy nó được gọi là mạnh mẽ để phát triển hơn. Câu hỏi này chắc là vẫn là khó, đúng không ạ? Nhưng mà em nghĩ là em chỉ hỏi khó nốt câu này thôi, còn sau đây thì sẽ dành cho các cái bạn, các cái đại diện ngồi ở đây. Mọi người chắc chắn là sẽ muốn giao lưu với Ken, có câu hỏi cho Ken và câu hỏi cho chị Thạch Lê Anh rất nhiều. Và tôi hy vọng là mọi người sẽ hỏi những câu khó hơn để tôi không bị chị Thạch Lê Anh ấn tượng là tôi toàn đi hỏi xoáy chị để lần sau mà chị nhìn thấy tôi chị ghét, chị không muốn đến NIC nữa, thì rất mong mọi người giúp đỡ. Các câu hỏi của Dung ấy nó mức độ càng ngày càng khó, mà nó khó đến cái mức mà nó cũng sắp sửa nhảy sang một cái chỗ nó tương đối là nhạy cảm một tí. Nếu mà mình nói là đầu tư nó có gì vi phạm pháp luật thì tôi phải nói thật là như thế này. Về đầu tư thì nó không có vi phạm gì cả, nó không có vi phạm pháp luật gì hết trong cái việc các bạn đầu tư đấy. Nói cho cùng thì đấy cũng là một cái nền tảng và sử dụng có thể là công nghệ thông tin. Và nếu đâu đó mà crypto và nó phải có một cái sự đảm bảo của một cái đồng tiền đã được
công nhận hoặc là một cái tài sản hữu hình, chứ nó không nhất thiết là như chúng ta vẫn tưởng tượng rằng là tôi có một cái đồng như thế này xong rồi tôi kêu gọi những người, thì không có ai mua bán kiểu như vậy, đúng không? Thì thực ra ấy, là luật là gì? Luật thường là đi sau tất cả những cái mà người ta đã làm rồi và mình tổng kết lên để mình tránh về mặt cơ bản thôi, đưa ra một cái quy luật, nhìn thấy quy luật rồi thì đưa ra để mà giúp cho tránh. Thứ nhất là tránh rủi ro cho những nhà đầu tư mà người ta chưa có hiểu biết nhiều lắm đấy, và chưa có được luật pháp bảo vệ đấy, thì phải warning trước, cảnh tỉnh trước. Thế cái thứ hai nữa là cái việc mà như là startup ấy có không làm được ở Việt Nam thì người ta có thể sang bên Singapore hoặc những cái thị trường đã có gọi là đã được nhà nước công nhận. Thì cái việc đấy ấy, thì nó sẽ thiệt thòi cho chính phủ Việt Nam. Tôi lại nói lại một lần nữa là nó thiệt thòi ở cái chỗ chúng ta không thu được thuế. Và thậm chí nếu mà cái công ty startup đấy mà làm ăn còn khó khăn, họ sẽ moving ra khỏi Việt Nam ấy, thì cái công việc làm nó cũng đi theo luôn. Đó. Thì chúng ta mất hai thứ. Thực ra trong cái việc đầu tư startup nói chung và cái đồng crypto nói riêng, về cái lĩnh vực crypto nói riêng ấy, thì là nó đều liên quan đến vấn đề là như này. Nếu mà chúng ta có chính sách để bảo trợ và làm sao giữ chân được những nhà đầu tư cũng như là startup đấy, thì chúng ta giải quyết được hai việc. Nếu người ta thành công thì chúng ta thu được thuế, đây là nói ở góc độ nhà nước nhé. Và nếu họ có không thành công đi chăng nữa, chúng ta có mất gì đâu, mà chúng ta vẫn được là gì? Được công ăn việc làm. Bởi vì đấy là nhà đầu tư mất. Họ đã đầu tư tiền cho startup đấy, và startup đấy có mang tiền về nhà gửi tiết kiệm hay là đút túi đâu, mà họ mang ra trả cho nhân công, trả cho những supplier, ít nhất là tiền văn phòng này, đúng không ạ? Thế cuối cùng là tiền nó vẫn đang vận hành ở trong đất nước mình ấy chứ. Nó có đi đâu đâu, nó không có mất. Tức là đối với, ít nhất là đối với chính phủ thì được hai cái lợi. Tôi cũng chưa thấy thiệt ở cái điểm nào. Trừ khi thiệt là gì, do là nếu mà để lộn xộn giống như là, thì mình cũng đã từng có những cái quỹ tín dụng nhân dân ngày xưa cũng đã từng là đổ bể ấy, chứ cũng không phải không. Và có rất nhiều doanh nghiệp người ta cũng phá sản và cũng bị mất tiền, chứ không phải là không. Thế nhưng cái đó nó không có cái gì, theo tôi hiểu là nó không có gì nguy hiểm. Chẳng qua ấy, là nếu mà những người làm chính sách mà quan tâm đến việc này, gọi là lead được cái việc này, thì nó tốt biết bao. Bởi vì là như thế chúng ta phát triển được nhanh hơn. Đấy, và quay lại cái mà chị Dung chị có nói là năm 2013-14 ấy, khi mà tôi đưa các đoàn là đều là bộ trưởng và thứ trưởng sang bên thung lũng Silicon ấy, và chị Dung lúc đấy là cái người gọi là escort đoàn ấy ở bên đó, thì mọi người, tôi nói đến startup thì hầu như không ai hiểu, và bắt là dịch ra tiếng Việt thì mình cũng dịch từ khởi nghiệp là không đúng rồi. Đấy. Thế thì mọi người lại nghĩ nhầm là stand up. Nhưng mà sau đó thì cũng đã hiểu rồi. Thì về sau này ấy, thì tôi còn được mời sang là tư vấn cho chính phủ Lào. Thế thì tư vấn cho chính phủ Lào ấy, thì mình không thể diễn giải được, tại vì người Lào ấy thì cũng là cán bộ bộ thứ trưởng ấy, thì họ lại cũng nói tiếng Việt. Thế thì họ cũng nói là đầu tư mạo hiểm thì nguy hiểm lắm, vì cái từ mạo hiểm. Mình bảo là người Việt Nam mình đã dịch sai thì tốt nhất đừng mang tiếng Việt lại dịch sang tiếng Lào, mà người Lào lại cũng dùng cái từ đó. Thế thì là lại phải làm lại những cái khái niệm đấy từ đầu. Và các bạn biết không, khi mà kết thúc cái phần tư vấn cho chính phủ ấy, thì là một vị bộ trưởng nói là theo tôi thì Lào chưa start up được như Việt Nam đâu, chưa nhanh, chưa start up được đâu. Nhưng mà tôi nghĩ là chị nên có một cái bài giảng cho Phó Thủ tướng của Lào ấy, là wake up. Mà tôi nghĩ là cái đó mới là chính xác ấy, wake up. Tức là nếu mà chúng ta tỉnh ngủ, kiểu bừng tỉnh ra ấy, thì chúng ta làm được. Còn nó cứ bị lôi kéo, cứ lôi đi thì không bao giờ làm được cả. Đấy, cái là mình phải chủ động. Cho nên cái chuyến đi mà 2014, 15 đấy, mấy năm liền ấy, là đưa các đoàn sang bên đấy ấy, tôi nghĩ là cái đấy là mọi người đã wake up, tự bản thân mình thức tỉnh. Và cái 844 ra đời cũng là nhờ các vị đấy, chứ chả phải do tôi. Bởi vì là sau những chuyến đi đấy thì mọi người tự thấy là rất là exciting với thung lũng Silicon. Thế cho nên là chính là Bộ Kế hoạch Đầu tư này là lúc đấy là các vị lãnh đạo của Bộ Kế hoạch Đầu tư là thúc đẩy. Bởi vì là phải có cái tiếng nói của các bộ, trong đó Bộ Kế hoạch Đầu tư là nhân tố gần như là quyết định. Tại vì Bộ Khoa học Công nghệ lúc đấy là chủ quản, là người đưa đề xuất, thì phải có những cái nơi khác người ta cùng ủng hộ. Thì tôi nghĩ là
cái mà chúng ta mỗi người có một chút để làm và làm cho những người làm chính sách gọi là wake up thì nó tốt hơn. Đấy, chứ còn chúng ta không có lo sợ là cái việc đấy nó có vi phạm hay không, vì thực tế cho đến nay thì mình cũng không có làm gì để mà vi phạm, các nhà đầu tư cũng không có lo lắng về cái chuyện đó. Như đã nói trước thôi là cái tòa nhà này, cái phòng họp này là hôm nay mới mở hàng, cho nên là toàn bộ về mặt thiết bị công nghệ nó chưa được nuột nàn lắm. Hy vọng là sẽ hy vọng là cho những cái lần tới thì NAC sẽ tổ chức thường xuyên hơn, thì là các bạn đến sẽ cảm nhận được cái sự thay đổi, đổi mới liên tục của Trung tâm Đổi mới Sáng tạo Quốc gia. Sau đây thì tôi rất cảm ơn chị Thạch Lê Anh và Ken đã trả lời vừa rồi. Không biết là các bạn khán giả, các bạn có muốn đặt câu hỏi gì cho hai diễn giả ngày hôm nay không ạ? Vâng, mời anh, một người trở về từ Silicon Valley. Anh đừng hỏi khó như tôi đấy nhá. Kim Cương. Hi, chị Thạch Lê Anh. We met maybe 6 years ago in San Francisco when I was working at PNB. So this is a question for Ken. Recently, I've been stumbled upon blockchain, and I've been an engineer writing code myself. And I stumbled upon a quote saying, you know, blockchain is code is law. So when I read more about it, right, essentially, blockchain applications is we write code that encode the regulations or like rules, which means that at some point maybe lawyers will not be needed. For example, like you've seen this token IDO, there's no lawyer involved. So whatever, anyone can write a code and do a crowdfunding themselves without any lawyer. So what's your implication of that, and how far can this go? Hopefully the lawyers will not be go away, but I want to hear about your opinions. I think first and foremost draws a much closer alignment between two fields that people assume to be very different. Ultimately, what's a good lawyer? That's someone who knows how to pragmatically manipulate different laws and policy and apply them. Government and everyone operates based on code-based principle. I would be shocked if that won't come within my lifetime. So at least for now, when it comes to regulatory framework, to laws, to regulation, I definitely think that that's a work that collaborate and evolve together rather than one subsuming or replacing the other one. To your point, Kim Kun, about the notion of DAOs and truly DeFi that's not regulated, my view as an attorney in the US is that
at best, on shaky ground, that the different framework that people think are truly decentralized may very well be deemed illegal later on, not unlike different ICOs it was done in 2016 and 2017. So, and now there are projects, I think there are a couple of years in Vietnam, that are applying things like KYC, AML back to blockchain, just to marry the pragmatism of real-life world with what is more and more an automated, self-executing world, but it's going to be a mixed world. At least that's how I view it in my lifetime. Thanks, Ken. Hi. This is a question for Kendrick. So I have the Republic. Audience should be someone or one very small amount of money. And when I was trying to make an event, I was come across a platform where it's Plaid, the financial. And I think that for someone who doesn't have a lot of money, that's a very risky, move to do. So can you talk more about Plaid and how safe it is to just invest in Republic and yeah, absolutely. And for those of you who didn't hear the question before, essentially, Batnai's question mainly goes towards one is probably the difficulty to make an investment from Vietnam, and the second one is the credibility. You're putting in a lot of information. On the difficulty of doing that, it's a function of inefficient infrastructure, and Republic doesn't operate in Vietnam today. We're strictly a US and soon UK company. So we do have a Vietnamese user based out of Vietnam. Các bạn passively find out about us and then go on there. But of course, the integration between a bank in Vietnam or a credit card issued by a Vietnam bank, at times, depending on the bank, it may or may not getting accepted. So that's why I think down the road, crypto as a payment transfer capability, and obviously as we grow, hopefully that can be fixed as well, particularly if there's an example to collaborate with, Madam Ann's bank down the road with the regulatory requirements there. In terms of the security nature of it, of course, given that I'm the founder and operator of Republic, an assurance of credibility is a little bit self-serving on my end. A better way to answer that question is that in the US anyway, we're heavily regulated. To give you an example, for those of you who operate in this space, we've been audited by the SEC and FINRA. That's the equivalent of the Ministry of Finance. I think 41 times in the past 6 years. Millions of document exchange hands. The governance of the fact that it's regulated by a government agency, in this case the SEC, should provide some assurances. But we do our very best to make sure that from private information down to the lack of risk of getting hacked, things of that nature, that we use the best technology and the best standard at the moment in time, and hopefully that human errors won't result in anything serious. But of course, with a business, there are human errors, and the website at times have gone down. But as we grow more and more, I think we just become more and more robust in that nature. Yeah, thank you so much. Em cũng có một câu Lê Anh ạ. Trước khi em có cái câu hỏi này thì em cũng chia sẻ một chút xíu liên quan đến cái việc gọi vốn cộng đồng. Thế thì hiện nay thì công ty em cũng đang là một startup. Em không phải là founder, nhưng mà
có cộng tác cùng với anh founder hiện nay thì đã được khoảng 2 năm rưỡi cho một cái startup liên quan đến phát triển các cái nền tảng công nghệ cho lĩnh vực về bất động sản. Thì cũng xuất phát từ những cái khó khăn doanh nghiệp. Thời gian đầu thì cũng một cái từ gọi là crowdfunding, công ty lấy tên công ty luôn, bên em là Mayland. Mayland gọi vốn cộng đồng, sử dụng mô hình crowdfunding. Thế nhưng mà sau đó thì cũng có những cái liên quan đến gọi là khủng hoảng về truyền thông. Phóng viên báo chí người ta cũng có viết, người ta nói rằng là cái mô hình này ở Việt Nam thì chưa có luật và nó có thể gây ra nhiều những cái hệ lụy, những cái rủi ro. Đó. Thế thì sau đó lại phải chuyển đổi sang không gọi công ty gọi vốn cộng đồng nữa. Đó. Mà bây giờ là theo cái hình thức là góp tiền cho cá nhân góp tiền cho cá nhân. Đó, và bây giờ là góp trực tiếp cho founder luôn. Đó, thì cũng có tạo ra một cái website và các cá nhân là góp tiền cho cá nhân, và trên đó thì cũng có những cái điều khoản, thì cũng có những cái cảnh báo về rủi ro các kiểu. Đó, thì thế thì cho em hỏi một chút là vậy thì để làm sao cái mô hình này mà nhiều các công ty khác họ có thể áp dụng được. Vậy thì hiện nay đối với về mặt quốc gia có các quan chủ quản nào đang nghiên cứu và có thể đưa ra những cái luật hay các cái nghị định hay các cái quy định cho cái việc này hay không? Đó thì em cũng bởi vì em cũng rất là mông lung, cũng không biết là có đơn vị nào hay không, thì cũng có tôi đang khoảng ở bên nào chịu trách nhiệm và sẽ nghiên cứu và triển khai những này. Tôi phải nói lại ấy, là thứ nhất là tôi thì không phải là người làm nhà nước, cũng không phải là người làm chính sách. Mình là cái người làm thực tiễn và có thể gọi là một người nghiên cứu. Thì người nghiên cứu thì bạn hay bất kể ai cũng có thể là nhà nghiên cứu và có thể đề xuất. Đấy, thì tôi cũng đã đề xuất một số việc và có được thông qua. Thì mình chỉ chia sẻ ở cái góc độ là người làm có kinh nghiệm thôi. Đấy, về mặt nghiên cứu. Thì nếu mà cái câu hỏi của bạn như vậy ấy, thì tôi nghĩ là mình có thể đến 2 nơi để mình có thể làm việc được. Thứ nhất là với cái văn phòng 844 hoặc là Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học Công nghệ, chỗ anh Phạm Hồng Quất ấy, là Cục trưởng ở bên Bộ Khoa học và Công nghệ nhé. Đấy là một nơi. Đấy, và nơi thứ hai cũng vừa mới trao đổi với chị Dung, đó là cái nơi mà đã chấp bút và ra đời cái nghị định 38 ấy, mà cho đến bây giờ chúng ta vẫn thực hiện đấy. Tất cả những cái gì mà đầu tư cho startup, gọi là đầu tư cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo. Bản thân cái tên đấy ngay từ ngày đầu đưa ra nó đã là không đúng theo cái tiêu chuẩn quốc tế rồi. Nhưng mà nó có một cái lý do lịch sử của nó. Vì khi mà đi sang thung lũng Silicon ấy, là cái lúc đó vào khoảng độ tôi nhớ không nhầm là khoảng tháng 8 tháng 6 cho đến tháng 8 này đấy. Thì lúc đấy là Quốc hội đang họp và Bộ Kế hoạch Đầu tư thì đang chấp bút cho một cái luật, tức là luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ. Thế nếu mà chúng ta mà lúc đấy những người đi đấy, tôi nói là mọi người wake up, tự thức tỉnh và tự muốn làm. Chứ còn tôi thì không phải người làm nhà nước, thành ra mình không thể biết được là đưa theo cái kiểu nào. Thì chính những vị lãnh đạo đấy nói là thôi, bây giờ việc đầu tiên là phải làm đã. Chứ còn nếu mà đợi theo chu trình phải qua Quốc hội thông qua thì phải đợi sang năm nữa rồi mới họp Quốc hội rồi lại thông qua luật thì rất là lâu. Mình làm thí điểm. Cho nên là nhanh nhất là nhét nó vào một chương của luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ. Và trong khi đó Mỹ và các nước khác ấy, thì cái doanh nghiệp vừa và nhỏ gọi là SME ấy, là nó khác hẳn cái luật về startup. Bởi vì luật về startup là nó liên quan rất nhiều đến cái việc đầu tư cho các cái ý tưởng đổi mới sáng tạo. Thế thì nếu mà đội cho nó một cái mũ SME ấy, là đã đương nhiên nói nó là một cái doanh nghiệp nhỏ rồi, đúng không? Và đã có mô hình sẵn rồi thì làm gì còn cái ý tưởng nào là mới ở đấy. Đấy. Nói như vậy ấy, để thấy là gì? Với cái Nghị định 38 ấy, nó ra đời mặc dù so với cả thế giới thì nó không được tương thích, nhưng mà đấy là cái mà về lịch sử để lại và nó là một cái may mắn. Theo tôi nó là cái may mắn bởi vì những người lãnh đạo họ đã nhìn nhận thấy đây là cơ hội tốt và thực tế là sau đó thì Việt Nam thu hút được rất nhiều các cái nguồn lực từ nước ngoài, giải quyết được 2 vấn đề luôn, cả nguồn lực tài chính và chất xám. Thế thì còn bây giờ này
cho đến bây giờ thì nó cũng đúng cái giai đoạn thôi. Đối với startup ấy mà nó có một cái quy trình sau 5 năm nó là cả một cái ngưỡng, nó pivot cả về vốn. Và cái thị trường, cái ecosystem của Việt Nam này cũng thế, chúng ta đã đi 5 năm và nó sang một cái giai đoạn, một cái stage mới rồi. Tức là lúc này ấy, nó không còn là cái phong trào nữa, mà nó phải lên là cái ngưỡng của việc đầu tư và đầu tư rất là chuyên nghiệp, và lại vừa chuyên nghiệp theo truyền thống lại phải vừa nắm bắt được cái trend. Ví dụ bây giờ đang đầu tư về crypto, tại sao chúng ta bỏ? Nếu chúng ta bỏ thì chúng ta bỏ lỡ cả một cái thị trường. Và quay trở lại cái việc mà tại sao VSV làm nó thành công ấy, là bởi vì tôi lúc đấy là đã xác định là phải song hành cùng với các accelerator trên thế giới và trong khu vực, chứ mình không có đi được một mình. Nếu mà Việt Nam đã join vào một cái trò chơi này mà như tôi đã trả lời từ trước đó, nó chỉ có là nhanh hoặc rất nhanh, chứ nó sẽ không bao giờ mất cả. Đấy. Thế thì như vậy ấy là cái Nghị định 38 đã thấy là nó không còn đủ để mà cover được cái tình hình mới. Và ở đây chị Dung cũng vừa nói, và tôi cũng đã có được cái thông tin là các bạn ở bên Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng có mời tôi để là một gọi là chuyên gia để cố vấn, tư vấn cho cái việc thay đổi cái Nghị định 38 và làm cho nó phải hoàn thiện đến cái mức mà nó song hành được ít nhất là trong khu vực. Đấy, thế thì đấy là cái nơi thứ hai bạn có thể làm việc, mà đến là làm việc trực tiếp được là Cục Phát triển Thị trường của Bộ Kế hoạch Đầu tư, đúng không? Hoặc là Cục Phát triển Doanh nghiệp của Bộ Kế hoạch Đầu tư. Và đơn giản nhất là bạn hỏi chị Dung. Chị Dung là bây giờ là người trước đây là của Bộ Khoa học Công nghệ, đã 7 năm ở bên thung lũng Silicon, rất là hiểu về cái thị trường bên đó, và bây giờ sang bên NIC. Thì tôi nghĩ đây là một người mà bạn rất là nên gặp để xem là những cái đề xuất của mình, bởi vì bạn là người làm thực tiễn, đúng không? Mayland tôi có nghe rồi, và cũng có người mời tôi đầu tư, và tôi cũng gặp một số nhà đầu tư vào Mayland mà ở trong thành phố Hồ Chí Minh. Đấy, thế thì các bạn ở trong đấy các anh các chị cũng nói là khi nào mà ra Hà Nội thì mời đến thăm ở chỗ đó. Thế thì mình nghĩ là bây giờ các bạn rất là dễ dàng có thể gặp gỡ được những người làm chính sách, là những người mà tôi nghĩ là họ cũng rất là open và rất là muốn làm cái mới. Thế thì chúng ta thay vì là chúng ta cứ bắt là các anh các chị phải thế này phải thế kia, không phải, họ cũng giống chúng ta và họ cũng đang có những cái mắc mớ, và chúng ta tại sao chúng ta lại không phải là cùng với họ để mà làm cho nó rõ hơn. Đấy, thì đấy là cái câu trả lời của tôi. Cảm ơn chị Thạch Lê Anh rất nhiều. Cảm ơn Ken. Do thời lượng của cái buổi tọa đàm của chúng ta đã hết, và chúng tôi vẫn mong muốn là nhận được những cái câu hỏi trao đổi của các cái bạn đã tham dự ở đây hôm nay, cũng như là các bạn đã xem livestream cái chương trình của chúng tôi. Tất cả các bạn có thể gửi thông tin qua fanpage của NIC đã phát livestream chương trình này, và có email gì thì các bạn cũng có thể là trao đổi sâu hơn, hoặc là chia sẻ những cái kinh nghiệm thực tiễn của các bạn đang vướng mắc, cũng như là những cái công nghệ mà các bạn đang phát triển. Vì NIC thì nó là một cái ecosystem, trong đó thì có phần hỗ trợ ươm tạo, hỗ trợ các cái khởi nghiệp, hỗ trợ kết nối các bạn với cả các cái nhà đầu tư, và kết nối các bạn với cả chuyên gia ở trên toàn thế giới, người Việt ở trên toàn thế giới. Và chúng tôi rất mong muốn là sau đây thì chúng tôi vẫn tiếp tục nhận được các cái câu hỏi, cũng như là keep contact với cả các bạn để chúng ta phát triển cái cộng đồng, phát triển cái ecosystem của NIC nó được hoàn thiện hơn. Một lần nữa thì xin cảm ơn hai diễn giả Kendrick và chị Thạch Lê Anh đã dành thời gian cho NIC ngày hôm nay. Một cái buổi mở hàng rất là xôm. Hy vọng là NIC sẽ đắt hàng trong tương lai, và rất mong muốn là sẽ còn tiếp tục được đồng hành với cả hai chuyên gia. NIC thì có một món quà rất là nhỏ thôi để kỷ niệm tặng chị Thạch Lê Anh và Kendrick. Theo như là văn hóa của Silicon Valley thì chúng ta có thể tự do chụp ảnh với cả idol của chúng ta ở đây. Các bạn đừng ngần ngại, văn hóa của NIC sẽ là như thế, mọi người cứ tự nhiên đi ạ.